cam, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ tô màu vàng cam. Chúng ta sẽ tô màu đỏ. Chúng ta sẽ tô màu vàng cam.
chúng ta sẽ tô màu xanh. Màu xanh. Chúng ta sẽ tô màu xanh. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu hồng. Chúng ta sẽ tô màu hồng. Vậy là video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.